chồng em nhé. Chú đi nấu cháo ha. Trông em à? À, con nghe tiếng chú băm thịt đấy hả? Chú đang băm thịt nấu cháo cho hai anh em này. Rồi, con vô nhà trông em đi nha. Chú nấu cháo cho hai anh em ha.
Chảo ngon. Mắt ơi, ốp ơi, cháo chín ở này ra ăn thôi. Đây, chuẩn bị ăn đây nha. Rồi, sẵn giờ anh chúc con hả? Rồi, anh yêu thương con hả? Hóc ơi, sáng giờ con đỡ chưa? Rồi, sáng giờ anh mắt trông em có ngoan không? Em không ngoan hả? Chú con nấu cháo xong rồi. Ba chú cháu mình ăn nha. Đi ăn cháo này. À, để nhìn cháo. Nóng hổi, nóng hổi. Rồi, chú bỏ hành vô rồi ăn nha. Chú múc cháo đây nha. Ôi, khói quá hả? Trời ơi, thương như kìa. Trời ơi. Khói quá hả? Ôi, thương anh nhỉ. Khói quá hả? Đây chú thổi nha. Rồi, đỡ khói đâu. Rồi, thì đó mình chuẩn bị ăn nha. Rồi, nó đây ăn thử nào. Ăn thử cho ngon nào. Ngon. Ngon hả nó? Rồi, xem này. Nó hửng ngon. Rồi, ăn thử một nữa. Cháo ngon hả? Rồi. À, cái mắt thử nào. Hai mắt thì ngon á. Rồi. Rồi, chấm hết nè. Rồi, không ăn cháo thế nào? Ngon hả con? Con ăn cố nha. Nè. À, em hút nào. Rồi. Rồi, cởi mắt. Rồi, chú cho ăn không nha. Ăn đi. Rồi, chết ra. Để chú lau đi nha. Rồi, lau tay nè. Để lau tay cho mình này. Em có ăn giỏi không này? Chấm không đâu. Chấm không đâu. Nè, ngon nè con nhỉ.
cố lên khỏe nhỉ. Rồi ăn xong chú lau tay lau miệng nha nha. Ăn đi. Chú cho mắt này. Đó này. Sao con không ăn nữa? Này, chú cho con này. Con không ăn nữa. Con nhìn em muốn hút à? Cho mắt này. Con thích ăn cháo mà. Cho con này. Hóa ra là anh mắc nhường nha em hả? Thôi không sao đâu, con ăn đi. Này con ăn đi, chú nấu nhiều á. Nè, còn phần con nữa mà. Đấy con ăn đi. Đấy. Trong sau còn nhiều lắm. Này, cho con này, con ăn đi. Thật mà, trong sau còn nhiều cháo lắm. Con cứ ăn đi. Cho con này. Rồi vậy thì chú đút cho em nha. Cháu hút này. Mắt tương hốp này, mắt nhường hốp này. Rồi chấm hốp này. Cho anh mắt nha, rồi còn ăn đi. Chú nấu nhiều mà, con ăn đi. Rồi. Con ăn đi, chú nấu nhiều nha. Ăn đi. Rồi chấm hốp này. Đến lượt mắt này, ăn đi. Con. Hai anh em ăn giỏi quá này, gần hết rồi. Rồi, con ăn thêm đi. Con no rồi ấy hả? Con ăn thêm nào. Ăn thêm uống thuốc nha. Con ăn đi. Không ăn đi. Rồi, con ăn thêm đi. Đúng rồi. Con ăn thêm còn uống thuốc nha. Rồi, con ráng ăn cho hết bệnh nha. Hai anh em ăn giỏi quá rồi. Gần hết rồi. Rồi, ăn mắt.
hết rồi. Cho con này, cắm mắt này, nha con này. Nào, ở sao thế? À, nhưng cuối cùng con không ăn hả? Con nhường em á? À, không sao, con ăn đi. À, không phải hả? Chị cho hốp nha. Rồi, đây nè, cho em hốp này. Đây, chị cho hốp này. Ôi, em hút cũng no rồi, chị cho con nha. À, rồi, con ăn đi. Rồi. Yeah, em bắt giỏi nha. Chú vậy. Nè, con thịt cháo chú nấu ngon không? Thương nhỉ? Thương em đúng không? À, chú lắc tay cho miệng cho con nha. Nào, ánh mắt chân nha. Rồi, nem thịt cháo ngon không? Nè, hôm nay mắt giỏi nha. Cái nhiều cho em này. Chú lau tay lau chân nha, sạch sẽ nha. Rồi, lau chân nha. À, chân bên kia. Rồi, xong rồi, để chú lau cho em không nha. À, thôi rồi. Thì cháu ngon không? À. Rồi, tay kia con đây. Mắt áp